Và để mở đầu chương trình ca cúng, Phương Thư cũng xin phép là một người con trai trong gia đình xin ca lên cho mẹ bài ca cũ được mang tên Bà Nén Trầm Hương Tiễn Người Xa Đây Lần Sau Cuối. Xin mời cô chú xin cùng thưởng thức. Mẹ ơi, mẹ ơi, trước cổ áo quan con ngậm ngùi rơi lệ, cổ quan tài đã liềm kinh xác thân, ai xui chi cho đôi ngã đôi đường. Mẹ đó con đây mà ngàn trùng lên đi. Mẹ ơi đây chung rượu lạc và ba trầm con xin kinh dâng lên người qua đó đã ra đi đời đời. Trong cổ áo quan mẹ bỏ lại trần gian, bao nhiêu người thương đang nhỏ giọt lệ sầu. Mẹ đã ra đi và đi mãi mãi, nhìn biết dương trần về nơi vô. Mẹ hỡi có hay một tấn sanh thành dưỡng dục cù lao mưa huyện đáp ta nay âm thanh dương trần mẹ vinh diễn ra đi. Sắp bài người ở âm cung, người ở chốn dương trần. Trước cổ quan tài con ngậm ngùi nhìn hiền, giờ mẹ ở nơi đâu? Có đâu cho lòng con trẻ đơn đau? Ơi hỡi cao xanh cái cành trái ngàn làm tan dữ ly tình, bao nỗi xót xa người đi kẻ ơi.
rồi lạc nó đây giữa gò quan bốn bề văng lăng. Trời ơi thân xác kia sẽ vùi sâu dưới đất lành muôn đời. Âm cảnh dương gian cách biệt đôi đường, câu tử biệt sanh ly làm sao ta tránh khỏi. Ôi cốt nhục tâm tình đứt đoạn từ đây. Đứng trước quan tài con khẩn nguyện cầu xin cho linh hồn mẹ sớm xéo tan mẹ cực lạc. Mẹ có biết đâu lòng con đau quặn thắt ơn dưỡng dục sanh thành. Mẹ ơi con ghi nhớ. Chẳng qua chỉ thân ba nước mẹ nằm bên con lăn. Tiếc chi đền đáp khó khăn lên non sắn đá xây lăng phùng thờ. Thoa ấu thơ con đường cân chiều dãy dù nay lớn khôn thì mẹ đã qua đời. Tình tâm giờ đứt đoạn vã rời. Nhìn di ảnh của mẹ hương trầm nghi ngút khói. Ôi trầm buồn quyện lòng con. Mẹ ơi mẹ ở nơi nào mẹ có ai. Nhưng mạnh khăn tan ngàn ngào nước ngờ. Rồi lăn ở đây tiếng mẹ xa phòng mộ âm cảnh. Chẳng là chính biệt thào. Giây phút cuối cùng này mới có được lòng. Vì chữ nghĩa chữ nhân của bác anh chị đã không ngại đường xa đây trong giờ phút thôi. Trước tâm nén hương chia buồn cùng gia đình và tiền mẹ về nơi em sao cùng. Âm dương cách biệt đôi đường từ nay mẹ đã xa lìa trần gian. Chấp tay gian giải Phật trời cầu cho mẹ được an cư Phật